Có những người tưởng chừng như đã chạm tới đỉnh cao của đời mình. Tiền bạc dư dả, tên tuổi vang xa, ánh đèn sân khấu luôn rọi vào. Nhưng rồi chỉ một lần vấp ngã, họ mất tất cả. Danh tiếng, sự nghiệp và cả niềm tin của người yêu thương họ. Xã hội hôm nay không chỉ sôi động mà còn khốc liệt. Trong bất kỳ ngành nghề nào, người có nhiều thứ quý giá, tài năng, địa vị, tiền bạc và danh tiếng luôn trở thành mục tiêu để kẻ khác tìm cách thay thế. Có những lời mời gọi ngọt ngào nhưng chứa đầy cạm bẫy. Có những cuộc chơi lộng lẫy nhưng chỉ cần bước vào một lần là đủ để đánh mất tất cả. Nhiều người rơi vào hố sâu và mất hút mãi. Nhưng cũng có những người dù bị kéo xuống vẫn tìm cách vươn lên. Điều giúp họ khác biệt không chỉ là ý chí mà còn do họ có một điểm tựa tinh thần. Điểm tựa này giống như một chiếc neo bám chặt vào đá ngầm giữa biển khơi, giúp họ đứng vững khi sóng gió ập đến. Nhờ đó, họ biết ai là tâm giao, ai là xã giao và ai là kẻ thù giấu mặt. Họ có thể hòa nhập với mọi người nhưng không hòa tan vào những thứ khiến mình đánh mất giá trị. Một người phụ nữ đã lập gia đình êm ấm. Vì áp lực công việc và cảm giác bị chồng thờ ơ, cô dần bị cuốn vào sự quan tâm của một đồng nghiệp nam. Những lời khen, lời quan tâm ban đầu tưởng chừng vô hại, nhưng rồi trở thành mối quan hệ vụng trộm. Khi mọi việc bị phát hiện, cô mất gia đình, mất sự tôn trọng của con cái và mất cả hình ảnh tử tế mà mình từng xây dựng. Đó là câu chuyện thứ nhất. Sau đây là câu chuyện thứ hai. Có một doanh nhân trẻ vừa ký được hợp đồng lớn, được nhiều người ngưỡng mộ. Trước những lời mời gọi đầu tư siêu lợi nhuận, lại thêm bạn bè thân thiết động viên, anh tin rằng đây là cơ hội chắc thắng để nhân đôi tài sản. Vì khát khao thành công nhanh, anh dồn hết vốn liếng vào đó, thậm chí còn lấy uy tín của mình để đảm bảo cho thương vụ. Nhưng khi sự việc đổ vỡ, anh không chỉ mất trắng tiền bạc mà còn đánh mất niềm tin nơi đối tác và người thân. Từ chỗ được ca ngợi, anh trở thành đối tượng bị dè bỉu và thương hại. Trong cuộc sống hôm nay, những cám dỗ không phải lúc nào cũng ồn ào hay lộ liễu. Chúng thường khoác lên mình chiếc áo hào nhoáng của cơ hội, của sự quan tâm hay những lời hứa chắc thắng và vô hại. Một doanh nhân trẻ đang trên đà phát triển sự nghiệp nay trượt xuống vực sâu chỉ vì một lời rủ rê. Một người vợ từ tổ ấm hạnh phúc rơi vào bi kịch gia đình tan vỡ chỉ vì sự quan tâm tưởng chừng vô thưởng vô phạt. Điểm chung là họ đều nghĩ mình kiểm soát được tình hình, nhưng thực ra bên trong họ đã có những khoảng trống dễ bị lấp đầy bởi tham vọng, bởi sự yếu lòng hay khao khát được chú ý. Cám dỗ chỉ cần tìm đúng khe hở ấy là có thể kéo con người ta đi xa hơn mình tưởng. Một bạn sinh viên vừa tốt nghiệp đại học, đứng trước ngưỡng cửa đời, thấy xã hội đầy cơ hội nhưng cũng lắm cạm bẫy. Bạn có chút lo ngại, không phải vì sợ cạnh tranh, mà vì sợ một ngày nào đó mình bị cuốn vào những thứ làm mình đánh mất bản thân. Trong khi đang ngồi chill nhẹ nhàng giữa quán cà phê có nội thất gỗ Tây Bắc, bạn tình cờ gặp lại một cô Phật tử thuần thành. Cô không nói đạo lý cao siêu, mà chỉ nhẹ nhàng chia sẻ: đi lên đã khó, nhưng giữ mình còn khó hơn. Nếu con không có một chỗ dựa tinh thần vững chắc thì con sẽ rất dễ lạc đường. Chỗ dựa đó sẽ nhắc con biết lúc nào nên tiến, lúc nào nên dừng, và giúp con đứng vững trước cám dỗ. Nên khi thành công, con vẫn giữ được nhân phẩm, danh tiếng và luôn cảm thấy bình an. Lời của cô Phật tử khiến bạn sinh viên suy nghĩ rất nhiều, vì ngoài kia có không ít người bị kéo vào hố sâu của tham dục. Để có chỗ nương nhờ khi đã kiệt sức, và để nhìn ra những con đường quanh co,
nguy hiểm trước khi bước vào, chúng ta cần có một điểm tựa tinh thần vững chắc. Điểm tựa ấy chính là phần sáng suốt, tỉnh giác vốn có trong mỗi con người, không phân biệt màu da, giới tính hay biên giới lãnh thổ. Đó giống như mặt trời luôn chiếu sáng khắp nơi, dù có lúc bị mây đen che khuất, nhưng mặt trời vẫn luôn ở chỗ của mình mà chưa bao giờ mất đi. Vì những lo toan, hận thù, ích kỷ hay đau khổ mà ta tạm thời không thấy được nó, ta chỉ cần làm cho tâm mình lắng lại, buông bớt những đám mây trong lòng, thì ánh mặt trời đó sẽ tự động xuất hiện. Phần sáng suốt tỉnh giác này là phần sâu thẳm bên trong mỗi người, nơi mà ta biết yêu thương không điều kiện, biết đúng sai dù không ai dạy, biết mình không muốn làm tổn thương ai, và cảm nhận được sự bình an, nhẹ nhõm khi buông bỏ điều xấu trong lòng. Tôi xin phép gọi đây là ngọn đèn. Ngọn đèn này giúp con người làm lại cuộc đời như thế nào? Khi một người đã từng sa chân vào hố sâu của tội lỗi, nghiện ngập hay thất bại, điều khó nhất không phải là bắt đầu lại từ con số 0, mà là vượt qua mặc cảm của bản thân. Lúc đó, ngọn đèn sẽ nhắc ta rằng trong ta vẫn còn một phần trong sạch, vẫn còn cơ hội để làm mới chính mình. Ví dụ một người đàn ông từng là chủ tiệm nhỏ, vì tham đỏ đen nên nợ nần chồng chất, phải bán cửa tiệm, rồi gia đình ly tán. Trong lúc tưởng chừng như mất tất cả, ông được một người quen giới thiệu tham gia nhóm thiện nguyện. Ban đầu chỉ đi phát cơm cho người vô gia cư. Dần dần, ông nhận ra mình vẫn có giá trị, vẫn có thể sống có ích. Chính cảm giác đó trở thành điểm tựa tinh thần giúp ông vực dậy, bỏ hẳn cờ bạc, đi làm thuê, rồi dành dụm mở lại một cửa hàng nhỏ. Lần này, ông không còn chạy theo thú vui giả tạm, mà sống chân thành và biết ơn. Đến đây sẽ có người nói rằng, ngã thì đứng dậy, ai mà chẳng biết, đâu cần phải ngọn đèn hay ngọn nến này kia, nghe mỹ miều quá. Đúng là bản năng sinh tồn khiến con người phải tìm cách tiếp tục sống, nhưng sống bằng bản năng khác với sống bằng ánh sáng. Một đứa trẻ té ngã, theo bản năng nó có thể tự bò dậy, nhưng nếu không có ai chỉ cho nó con đường an toàn, nó sẽ lại chạy ra chỗ trơn trượt và ngã thêm lần nữa. Chúng ta cũng vậy. Nhiều người gắng gượng dậy sau vấp ngã, nhưng vì không có điểm tựa, họ lại rơi vào vòng lặp, hết cờ bạc đến rượu chè, rồi từ thất bại này đến thất bại khác. Nếu chỉ dựa vào bản năng, con người dễ tìm lối thoát ngắn hạn, dễ phạm sai lầm lần nữa. Còn khi có ngọn đèn soi sáng, họ không chỉ thoát khỏi hố sâu, mà còn biết được nguyên nhân nào bên trong mình gây ra việc té hố đó, để rồi tìm thấy con đường chân chánh để đi tiếp, biến quá khứ thành bài học trưởng thành. Nói cách khác, bản năng chỉ giúp ta tồn tại, còn điểm tựa tinh thần giúp ta tái sinh một đời sống mới. Có một doanh nhân trẻ, khi sự nghiệp vừa chớm nở, anh nhận được lời mời hợp tác từ nhóm bạn cũ. Dự án nghe qua thì như cơ hội ngàn vàng, lợi nhuận gấp mấy lần vốn, nhưng đằng sau vẻ hào nhoáng ấy là gian lận và rửa tiền. Tối hôm đó, thay vì tìm người bàn bạc để ra quyết định, anh ngồi yên một mình, nhắm mắt lại, hơi thở ra vào chậm rãi. Anh nhìn vào tâm mình như người soi đèn vào căn phòng tối, thấy rõ lòng tham đang cựa quậy và thấy cả nỗi sợ mất cơ hội. Rồi một câu hỏi vang lên từ sâu thẳm: nếu mình đồng ý thì 2 năm nữa mình sẽ là ai? Một người nhiều tiền hay nhiều bình an? Nhờ sự lắng tâm ấy, anh đã từ chối. Anh giữ được giấc ngủ yên và danh dự. Vài năm sau, anh được một tập đoàn quốc tế mời hợp tác vì họ tìm đúng người làm ăn sạch. Thành công có thể đến muộn, nhưng vững chãi và lâu dài. Anh hiểu ra lợi nhuận có thể nhân lên bằng nhiều cách, nhưng chỉ có tâm thanh tịnh mới giúp anh thành công chân chánh và đứng vững trước mọi cám dỗ. Khi nghe câu chuyện trên, nhiều người sẽ nghĩ rằng anh chàng doanh nhân chỉ biết tính toán thiệt hơn nên mới từ chối,
Nhưng ta cần thấy rõ, cân nhắc lợi hay hại của vấn đề chỉ là lý trí thông thường. Còn cái khiến anh đủ dũng khí để dừng lại chính là nhờ phần sáng suốt trong tâm, cái mà nhà Phật gọi là Phật tánh. Nếu chỉ dựa vào sự tính toán, nhiều người vẫn có thể làm liều trong các dự án khác miễn là có tiền. Nhưng anh chọn bình an thay vì giàu có bất chính, vì ngọn đèn bên trong đã soi cho anh thấy đồng tiền bất chính thì sớm muộn cũng đốt cháy chính mình. Cho nên ta có thể nói thiện căn như mầm cây và phần sáng suốt kia như ánh mặt trời giúp hạt mầm vươn lên. Nhờ vậy, anh không bị cám dỗ đánh bại, mà trái lại còn trưởng thành hơn từ chính thử thách ấy. Ngọn đèn trong tâm giúp ta nhận diện kẻ thù giấu mặt như thế nào. Có một nghệ sĩ từng chia sẻ, trong nghề, người khen mình thì nhiều, nhưng không phải ai cũng mong mình tốt. Nhờ tập nhìn sâu và tập thiền, tôi mới nhận ra sự khác biệt. Lời khen nào khiến tâm tôi an ổn thì đó là lời khen chân thành. Còn lời khen nào khiến tâm tôi nôn nao, muốn phô trương thì đó là lời nguy hiểm. Chính phần sáng suốt bên trong đã giúp cô tách bạch được đâu là bạn đồng hành và đâu là kẻ muốn lợi dụng danh tiếng của cô. Điều nguy hiểm là kẻ thù giấu mặt thường đánh vào tâm yếu mềm của ta. Thích được khen, thích được nịnh hay sợ bị mất chỗ đứng. Chỉ cần một chút tham vọng hoặc tự ái chưa được nhận diện, ta sẽ bị họ chạm đúng điểm mù và rồi tự mình mở cửa cho họ bước vào. Lúc này Phật tánh như ngọn đèn giúp ta thấy rõ động cơ thật sự của người khác để không bị che mắt bởi lời ngon tiếng ngọt. Đồng thời, Phật tánh cũng như một lá chắn nội tâm giúp ta giữ vững phẩm chất, không để sự yếu lòng của bản thân biến thành cơ hội cho kẻ khác tấn công. Những ví dụ tôi nêu trên chỉ là một phần rất nhỏ trong xã hội đầy cạnh tranh và khốc liệt này. Nghe đến đây không biết bạn nam trong video có hoang mang không? Dù có hoang mang đi nữa thì không chỉ bạn nam mà các bạn trẻ cũng cần biết về cám dỗ cuộc đời và nhớ rằng trong mình luôn sẵn có một phần sáng suốt thường hằng, thứ giúp ta bảo vệ bản thân và bảo vệ thành quả mà mình khó khăn mới tạo dựng được. Khi bạn khám phá được ngọn đèn bên trong mình, bạn sẽ có hệ thống giá trị riêng. Bạn biết chọn bạn để chơi, ai tâm giao, ai xã giao và ai là kẻ thù giấu mặt. Người có điểm tựa tinh thần không phải là người cắt đứt tất cả các mối quan hệ, vì sống ở đời cần phải giao tế. Họ vẫn hòa nhập, vẫn chơi, vẫn đối đãi bình thường, nhưng họ đủ tỉnh táo để không hòa tan, không đánh mất giá trị bản thân chỉ vì muốn vừa lòng tất cả, hay vì những lời mời gọi ngoài ngọt trong đắng. Họ hiểu rằng đồng hành thật sự không phải là người luôn khen ngợi mình, mà là người dám nhắc nhở, dám giữ mình lại khi bản thân sắp trượt ngã. Nhìn lại hai câu chuyện ở trên, chàng trai tài năng bị kéo vào dự án siêu lời và người phụ nữ đánh mất gia đình, ta sẽ thấy không phải mọi vấp ngã đều bắt nguồn từ ngoại cảnh. Sự thật là bên trong họ đã có sẵn mầm móng của bất thiện, một chút tham lam với cơ hội kiếm tiền nhanh, một chút thiếu chung thủy khi tìm kiếm cảm giác mới lạ. Ngoại cảnh chỉ là mồi lửa, còn nguyên liệu cháy đã nằm sẵn trong lòng họ từ trước. Vì vậy, chúng ta không chỉ cần tỉnh táo trước những cám dỗ bên ngoài, mà còn phải canh chừng kẻ thù thầm lặng bên trong mình. Những bóng tối của tham, sân, si nếu không được nhận diện và thuần hóa thì sớm muộn gì cũng tìm cách dẫn ta đến hố sâu. Giữ gìn tâm sáng, biết soi lại mình từng ngày, đó mới là hàng rào vững chắc nhất để không còn sợ gió bão đời thường. Cám dỗ bên ngoài chỉ gõ cửa, chính bóng tối trong tâm mới là kẻ mở chốt cửa. Một khi hiểu được điều này, ta sẽ thôi trách móc hoàn cảnh, thôi đổ lỗi cho người khác. Ta cũng không cần phải đóng hết những cánh cửa bên ngoài để tự bảo vệ mình. Ta chỉ cần quay về chăm sóc cánh cửa bên trong mình, vun bồi sự tỉnh thức, tập lắng nghe, tập dừng lại trước khi bị cuốn trôi. Khi tâm đã vững, cám dỗ sẽ chỉ thoáng qua như người khách lạ, còn ta thì an nhiên, tự tại, đi thẳng trên con đường mình đã chọn.
Cám dỗ giống như những con sóng ngầm. Bên trên thì biển vẫn xanh và phẳng lặng, nhưng bên dưới là dòng chảy xiết sẵn sàng cuốn đi bất kỳ ai mất cảnh giác. Cách duy nhất để không bị cuốn trôi là biết bơi giỏi hơn sóng, tức là nuôi trí sáng, rèn nội lực và luyện sự tự chủ. Hãy nhớ rằng thế giới này không bớt cám dỗ, chỉ có chúng ta là phải bớt ngây thơ hoặc bớt bất cẩn. Đừng chỉ hỏi làm sao để tránh, mà hãy tự hỏi, nếu sóng dâng cao ngay bây giờ thì mình có đủ sức bơi chưa? Cuối cùng, đừng coi nội lực là món quà xa xỉ chỉ dành cho lúc nguy nan. Nó là chiếc phao mà bạn cần giữ bên mình mỗi ngày, để khi cuộc đời bất ngờ ném bạn xuống biển thì bạn không chỉ nổi mà còn phải biết bơi vào bờ an toàn. Trong thực tế, người từng rơi xuống hố sâu rồi tự leo lên được là điều khá khó. Không phải vì họ yếu kém, mà vì khi đã trượt xuống, con người và môi trường xung quanh thường cộng hưởng kéo họ chìm sâu hơn. Đó là lý do đừng chờ đến lúc lạc đường mới tìm bản đồ. Đừng đợi đến khi chới với mới tìm chỗ bám. Một điểm tựa tinh thần vững chắc sẽ giúp ta nhận diện cám dỗ ngay từ xa, biết rõ đâu là điều thiện lành để tiến tới, đâu là cái bẫy bọc đường để dừng lại. Nó không chỉ giữ cho nhân cách, danh tiếng và sự bình yên trong ta nguyên vẹn, mà còn giúp ta đi đúng hướng ngay từ bước đầu tiên. Hay thay, điểm tựa tinh thần đó không ở đâu xa, mà hiện diện ngay trong thân và tâm này. Đó là phần sáng suốt, tỉnh giác, thường hằng, và là ngọn đèn chưa bao giờ tắt. Chỉ là đôi lúc ta quên mất mình có sẵn ngọn đèn đó thôi. Để khai mở được ngọn đèn đó thì cần phải có phương pháp đúng đắn và một người thầy thông tuệ chỉ đường. Đây sẽ là nội dung trong tập 2 của đề tài nương tựa này. Nhớ nhé mọi người, giữ được tâm an thì 7 đời chỉ là cảnh trí, còn để tâm buông lơi thì cảnh trí nào cũng thành 7 đời.